gặm một khối căm hờn trong củi sắt, ta nằm dài trong ngày tháng dần qua, khinh lũ người kia ngạo mạn ngẩn ngơ, dương mắt bé diễu anh linh rừng thẳm. Nay xa cơ bị nhục nhằn tù hãm, để làm trò lạ mắt thứ đồ chơi, chịu ngang bày cùng bọn gấu dở hơi, với cặp báo chuồng bên vô tư lự. Ta sống mãi trong tình thương nỗi nhớ, thuở tung hoành hóng hách những ngày xưa, nhớ cảnh sơn lâm bóng cả cây già, với tiếng gió gào ngàn, với giọng nguồn hét núi, với khí thét khúc trường ca dữ dội, ta bước chân lên chõng dạc đường hoàng, lượng tấm thân như sóng cuộn nhịp nhàng, vờn bóng âm thầm lá gai cỏ sắc. Trong hang tối mắt thần khi đã quắc, là khiến cho mọi vật đều im hơi, ta biết ta chúa tể cả muôn loài, giữa chốn thảo hoa không tên không tuổi. Nào trong những đêm vàng bên bờ suối, ta say mòi đứng uống ánh trăng tan. Đâu những ngày mưa chuyển bốn phương ngàn, ta lặng ngắm giang sơn ta đổi mới. Đâu những bình minh cây xanh nắng gọi, tiếng chim ca giấc ngủ ta tưng bừng. Đâu những chiều lên láng máu sau rừng, ta đợi chết mảnh mặt trời gay gắt, để cho ta chiếm lấy riêng phần bí mật. Than ôi, thời oanh liệt nay còn đâu? Nay ta ôm niềm uất hận ngàn thâu, ghét những cảnh không đời nào thay đổi, những cảnh sửa sang tầm thường giả chối, hoa châm cỏ xén lối phẳng cây trồng, dải nước đen giá suối chẳng thông dòng, len dưới nách những mô gò thấp kém, xâm vườn lá hiền lành không bí hiểm, cũng học đòi bắt chước vẻ hoang vu của chốn ngàn năm cao cả âm u. Hỡi oai linh, cảnh nước non hùng vĩ là nơi chống hầm thiên ta ngự trị, nơi thênh thang ta vùng vẫy ngày xưa, nơi ta không còn được thấy bao giờ. Có biết chăng trong những ngày ngao ngán, ta đương theo giấc mộng ngàn to lớn, để hồn ta phảng phất được gần gũi. Hỡi cảnh rừng ghê gớm của ta ơi!